眼神灵气3重。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 145, sau khi La Phong mua được phiêu huyết bí pháp, anh ấy rất nhanh đã liền tiến hành cảm ngộ để sớm ngày mạnh lên. Cũng trong lúc đó ở tại địa cầu, hai đứa con của La Phong là La Hải và La Bình sau nhiều năm bây giờ cũng đã trở thành hai tên thiếu niên cường tráng. Trong hai người này, một người có tính cách trầm ổn, còn một người thì vô cùng hiếu chiến giống như La Phong ngày xưa vậy. Thế nhưng, cho dù là như thế, ước mơ của họ cũng đều giống như cha mình, đó là trở thành vũ giả lưu lạc khắp vũ trụ. Còn ở tại một nơi khác, trong lúc Chân Diện Vương đang suy nghĩ thì bất chợt phía xa có một hư ảnh nữ nhân đi tới. Sau đó, thanh âm bà ta vang lên nói, La Phong được ông đánh giá cao rất ở phía sau rồi, không xứng đáng xưng bá. Nghe vậy, Chân Diện Vương khoái chí cười lớn, ông không đáp lại mà nhìn nữ nhân kia nói, Lung Ngọc, uống một ly đi. Dứt lời, cầm cái ly trong tay, Chân Diện Vương liền đưa về phía trước. Thấy vậy, nữ nhân kia nhìn tên khổng lồ trước mặt mình và cười nhẹ. Trở lại với La Phong, sau một thời gian tu luyện, anh ấy rốt cuộc cũng lĩnh ngộ được vài điểm trong bí pháp phiêu huyết mà mình vừa mua. Ngay sau đó, anh ấy nhìn Ba Tháp rồi cùng cô gái trí năng kia trao đổi một số chuyện. Xong xuôi, La Phong quyết định sẽ tới vượt cửa ải thứ 2 Thông Thiên Kiều. Thế nhưng, ngay khi đi ra bên ngoài, La Phong đã chạm mặt với cái tên Huyễn Ma Giai Lai Tây. Cứ thế, cả hai dừng lại và đứng đối đầu nhau. Rất nhanh, cái tên Gia Lai Tây kia đã mở lời, hắn ta hỏi tại sao La Phong lại từ chối lời đề nghị lần trước mà hắn đã gửi. Đáp lại, La Phong chỉ trả lời qua loa mà thôi. Thấy thế, Gia Lai Tây liền chê La Phong bây giờ chỉ có thực lực yếu kém. Nghe vậy, La Phong lạnh lùng đáp, thực lực của ta cao hay thấp sẽ biết ngay thôi. Dứt lời, La Phong liền bước đi để lại Gia Lai Tây đứng im lặng tại chỗ mặt đầy tức giận. Còn La Phong, không lâu sau, anh ấy đã xuất hiện ở tại Thông Thiên Kiều tầng thứ 2 để bắt đầu vượt qua khảo nghiệm. Và ngay lập tức, sau khi La Phong xuất hiện, bên trong không gian giả định, hư ảnh người mặc giáp trụ màu trắng giống như tầng 1 cũng liền hiện ra. Thế nhưng, độ khó ở tầng 2 này đã gia tăng lên rất nhiều, không giống như trước chỉ là đối chiến qua một chiêu thức nữa. Mặc dù vậy, đối diện với khó khăn trước mắt, La Phong không chùn bước. Rất nhanh, cầm một cây đao đỏ rực trong tay anh, ấy đã liền lao lên. Thế nhưng, ngay khi La Phong lao lên, hư ảnh màu bạc kia đã liền tách ra thành chục đạo thân ảnh, không biết đâu là thật, đâu là giả. Sau đó, trong không gian Thông Thiên Kiều, thân hình hai người như tia chớp không ngừng đánh về phía đối thủ trước mắt. Cứ như thế, cây đao trong tay La Phong cùng hư ảnh liên tục đánh ra, mỗi lần hai bên va chạm, kinh khí khuếch tán làm nơi đây như chấn động. Tuy vậy, đao pháp của La Phong đã ngày càng biến ảo, mỗi lần cây đao đánh ra, tốc độ của nó quá nhanh, chỉ nhìn thấy từng đạo bóng ảnh lóe lên mà thôi. Cứ như thế, cuối cùng La Phong cũng thành công phá đi toàn bộ hư ảnh và kết thúc đối thủ trong một đao quyết định để vượt qua tầng thứ 2 Thông Thiên Kiều. Chứng kiến La Phong vừa vượt qua cửa ải thứ 2, có rất nhiều người cảm thấy vui mừng, nhất là những người thân thiết với La Phong trong chuyến đi này. Tuy vậy, cái tên Gia Lai Tây kia vô cùng tức giận, hắn ta vừa hậm hực vừa căm tức nhìn về phía cái màn hình có hư ảnh La Phong trước mắt. Còn Chân Diện Vương, ông ấy nhìn La Phong như vậy thì vô cùng vui sướng. Ông hiểu người trẻ tuổi kia là một hạt giống vô cùng thích hợp với mình. Đến đây, ông bắt đầu suy nghĩ về việc sẽ chọn La Phong làm đệ tử. Thế nhưng bây giờ vẫn chưa phải là lúc thích hợp. Trở lại với La Phong, sau khi vượt qua cửa ải tầng thứ 2, anh ấy đã liền trở về. Bất chợt, đang trong lúc La Phong định tiến hành tu luyện thì một thanh âm đã vang lên nói, La Phong, mong ngươi đừng đi sai con đường tu luyện, vậy mới tốt. Nghe lời cảnh tỉnh này, La Phong gật đầu, ánh mắt tràn đầy nhiệt huyết cũng liền hiện lên. Ngay lập tức, anh ấy liền ngồi xuống và bắt đầu tiến vào cảm ngộ. Và không lâu sau, ở tại Thông Thiên Kiều, thân ảnh La Phong đã lại một lần nữa xuất hiện. Lần này, anh ấy sẽ xung kích cửa ải tầng thứ 3. Ngay lập tức, hư ảnh đối thủ anh ấy đã liền xuất hiện. Đối diện với nó, cây diễn thần binh trong tay La Phong cũng liền xuất ra rồi dậm mạnh xuống mặt đất. Sau đó, trước mắt La Phong, 6 thanh kiếm nhỏ cũng liền hiện ra. Ngay lập tức, La Phong liền điều khiển nó phóng về phía đối thủ. Thế nhưng lần trở lại này, La Phong cảnh giới đã gia tăng rất nhiều. Bất chợt, sau một hồi giao chiến, La Phong đột nhiên hét lớn quát, ô ảnh, Thất Nguyệt Đao, tạo bóng. Dứt lời, từ nơi La Phong đang đứng, rất nhiều hư ảnh giống anh ấy như đúc đã liền hiện ra. Sau đó, nó lại bất ngờ hợp lại làm một, cầm cây đao trong tay, một đòn toàn lực vô cùng mạnh mẽ cũng liền đánh ra. Và liệu rằng La Phong có thể thành công vượt qua không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Tập 146 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.